Ba mẹ tiết kiệm dẫn tôi và em trai đi ăn buffet. Tôi tốt bụng nhắc nhở rằng ăn no là được rồi. Nhưng lại bị ba tôi tát một cái ngã nhào xuống đất. Họ ép tôi ăn hết tất cả đồ ăn trên bàn. Hại tôi phát bệnh viêm tụy cấp và phải nhập viện. Khi ăn uống nước, tôi lại bị mẹ ép ăn dẫn đến tử vong. Họ lấy tiền bồi thường của tôi để mua xe và nhà cho em trai, để mặc tôi trong nhà xác không quan tâm. Khi mở mắt, tôi đã quay trở lại ngày ăn buffet đó. Tối nay không ăn đến mức phải chống tường thì đừng ra ngoài. Có biết bữa này một người tốn đến 200 tệ không? Nếu lãng phí, thì về nhà bị ăn roi đó nhé. Con có nghe chưa, con nhóc chết tiệt. Mẹ tôi không nhận được câu trả lời, liền véo mạnh tay tôi một cái. Tôi kịp thời né và đứng ra ngoài một chút. Cô luôn là đầu phá của má. Lần nào dẫn cô ra ngoài cũng lỗ vốn. Lời này tưởng như mắng tôi và em trai, nhưng thực ra đã phơi bày suy nghĩ thật của ông ta. Từ đầu đến cuối, ông ta ghét chỉ mỗi mình tôi. Trước đây nghe những lời như vậy, tôi sẽ tự kiểm điểm. Nhưng giờ sống lại một đời, nếu họ muốn chết, tôi tuyệt đối không cản. Mẹ, hôm nay giá này còn giảm 50% mới có đấy. Một năm chỉ có một lần, thật hiếm hoi. Lần này con nhất định phải ăn bù lại. Tôi trả tiền xong liền dẫn ba mẹ đi vào. Mẹ tôi cởi áo khoác ra. Ba tôi thì nới lỏng thắt lưng thêm 4 nấc. Cả nhà ba người cùng chạy ngay đến khu hải sản và thịt nướng. Lấy nhiều qua hơn đi. Cái này không làm đầy bụng mà còn quý nữa. Ở ngoài 1 cân đã hơn 60 tệ, ăn nhiều vào. Không cần tôi nhắc, em trai tôi đến Lâm Gia Minh đã chất đầy trước mặt mình một đống lớn như ngọn núi nhỏ. Bình thường ở nhà chỉ ăn bánh bao với dưa muối, nhưng lớn lên thì ba mẹ càng ngày càng tiết kiệm. Ba tôi cả ngày say xỉn, thường xuyên đi nhậu nhẹt ăn ngon với bạn bè. Còn em trai tôi lấy cớ đang tuổi lớn, bắt mẹ phải thêm bữa cho mình. Chỉ có tôi và mẹ là ngày này qua ngày khác, chịu khổ, thà chịu đói còn hơn, chỉ để tiết kiệm thêm chút tiền. Dù những tổn thương lớn nhất mà tôi phải chịu đều đến từ mẹ tôi, nhưng tôi cũng không bao giờ quên được ba tôi và em trai, những kẻ người được lợi ích ngầm sau mọi chuyện. Ở đó ngơ ngác cái gì vậy? Con không mau xếp hàng lấy thêm vài miếng bò bít tết đi. Nhìn khuôn mặt béo núc đến không rõ nét của em trai, trong lòng tôi chỉ cảm thấy ghê tởm, không còn chút hứng thú nào để ăn. Thái độ của ba mẹ với tôi nhiều năm qua đã ảnh hưởng ngấm ngầm đến em trai. Em trai cũng đối xử với tôi bằng thái độ chỉ tay ra lệnh y như vậy. Tôi liếc mắt nhìn về phía cửa, thấy ba mẹ đang cãi nhau với đầu bếp chiên bò bít tết. Lý do là nhà hàng quy định mỗi người chỉ được lấy một miếng nhỏ, nhưng ba mẹ tôi lại đòi đầu bếp cho hết phần còn lại. Chúng tôi trả tiền rồi, đã xếp hàng rồi, vậy tại sao không được lấy hết? Họ muốn ăn thì tự xếp hàng chờ đi, đừng lắm lời nữa. Mau đưa cho tôi. Đầu bếp bị làm khó đến mức bực mình bỏ luôn không làm nữa. Xung quanh, mọi người đều bất mãn và bàn tán, nhưng ba mẹ tôi vừa như không nghe thấy. Họ đổ hết đống bò bít tết vào đĩa mình. Quản lý nhà hàng biết chuyện, vội vàng đến xử lý. Nhìn bàn ăn chúng tôi đầy ắp đồ ăn, ông ấy không giấu được sự ngạc nhiên. Thưa cô chú, nhà hàng chúng tôi đề cao tinh thần tiết kiệm, lấy vừa đủ ăn, tránh lãng phí thực phẩm. Đừng nói suông. Cậu nghĩ chúng tôi thiệt sao? Cậu nên nhớ, mở nhà hàng kiểu này là phải chấp nhận chuyện này xảy ra. Người buôn bán nào cũng là mánh khóe. Thế giới này ai cũng như nhau thôi. Đừng tưởng cậu có thể lừa được khách hàng. Loại người như cậu tôi thấy nhiều rồi. Chúng tôi chỉ nhắc nhở vì lo cho sức khỏe khách hàng. Lời nhắc nhở thiện ý của chúng tôi. Loại người như anh, tôi gặp qua nhiều rồi. Chúng tôi cũng chỉ muốn tốt cho sức khỏe khách hàng.
Vì lòng tốt, chúng tôi nhắc nhở cô chủ đã lấy quá nhiều thức ăn. Nếu không ăn hết, cũng không thể mang về đóng gói. Tiền đặt cọc sẽ không được hoàn trả. Nếu lãng phí quá nhiều, sẽ phải bồi thường theo giá gốc nguyên liệu. Mấy người tưởng tôi không biết sao? Không cần phải xem thường tôi. Hôm nay chúng tôi nhất định sẽ ăn hết. Quản lý thấy không thể thuyết phục, cũng không cố gắng thêm nữa. Sau khi hoàn thành trách nhiệm nhắc nhở, ông ta rời đi. Lúc này, thịt trong nồi lẩu đã chín. Cả gia đình 3 người gấp gáp nhét đầy thức ăn vào miệng. Sợ ăn chậm sẽ không kịp. Có nhóc này sao còn lấy rau xanh làm gì? Không hiểu nổi lại không chịu ăn mấy ngon. Đúng là đồ phí của. Đúng là đứa con chỉ biết làm khổ ba mẹ. Mẹ à, ăn lót dạ trước như vậy, con mới không bị no nhanh quá. Như vậy mới ăn được nhiều hơn. Cả nhà cũng đừng uống quá nhiều nước ngọt. Ăn thêm thịt đi. Đợi mọi người mệt rồi, con sẽ ăn dọn dẹp sau. Sau khi tôi nói vậy, họ không hề nghi ngờ chút nào. Ngược lại, con thấy đó là điều hiển nhiên. Họ liếc mắt nhìn tôi, rồi lại đứng lên lấy thêm 2 đĩa thịt đầy ắp. Bây giờ, lượng thức ăn trên bàn còn nhiều hơn cả kiếp trước. Ngay cả khi đông người, số thức ăn đó cũng không thể ăn hết. Nhưng vì câu nói lúc nãy của tôi, họ hoàn toàn không lo lắng. Thấy tôi ăn chậm, họ cũng không nói gì thêm. Khi tôi ăn đến no khoảng 70%, tôi đặt đũa xuống. Mày không định ăn nữa sao? Sao có thể được? Chỉ có từng này thôi mà. Chưa đến ngày mồng 1 tháng 10 lượng tôi ăn lúc trước. Con đi vệ sinh chút đã, để tạo không gian trống trong bụng. Quay lại sẽ ăn tiếp thật nhiều. Không thì phí quá. Diễn xuất của tôi không có chút sơ hở nào. Khi nhắc đến lãng phí, tôi còn giả vờ đau lòng. Sau khi rời đi, tôi để lại cả điện thoại và ví trên bàn. Vì vậy, họ hoàn toàn không nghi ngờ gì. Trong lúc họ không để ý, tôi tranh thủ lẻn đi. Ba mẹ vẫn còn đang gọi em trai, bảo nó đi bắt thêm vài con qua. Rời khỏi đó xong, tôi mới thở phào nhẹ nhõm. Trước sự sống và cái chết, một chiếc điện thoại cũ và vài trăm tệ cũng không còn quan trọng nữa. Tôi mượn điện thoại của người qua đường, gọi điện cho bạn cùng phòng. Chẳng mấy chốc, cậu ấy vội vã đến đón tôi. Nhìn dáng vẻ lo lắng của cậu ấy, cổ họng tôi nghẹn ngào. Tôi giấu chuyện tái sinh, chỉ chọn kể những điều quan trọng. Tâm trạng tôi vui mừng, không phải vì cậu ấy nghe lời tôi, mà thật lòng chúc mừng tôi thoát khỏi gia đình đầy rắc rối đó. Cậu ấy đưa tôi về căn nhà thuê để ở tạm, chuẩn bị đầy đủ mọi thứ giúp tôi. Trước đây tôi không dám nhận lòng tốt của cậu ấy, vì sợ làm phiền cậu ấy. Nhưng giờ tôi cần sự giúp đỡ của cậu ấy, nên chỉ có thể ghi nhớ ân tình này. Trước khi tôi mở lời, cậu ấy đã an ủi tôi. Đây đều là chuyện nhỏ mà. Cậu đi làm vài tháng rồi trả lại cho tôi cũng được. Đừng thấy ngại. Nước mắt tôi lại trào ra. Sau khi rửa mặt, đã gần nửa đêm. Tôi vừa định bật chiếc điện thoại dự phòng mà cậu ấy đưa, thì cậu ấy đã hớt hải ôm điện thoại chạy vào. Cái này, Quỳnh Quỳnh, cậu mau xem này. Người trong video gây náo loạn nhà hàng tự chọn, có phải là bố cậu không? Chúng tôi đã ăn xong rồi. Dựa vào đâu mà không cho chúng tôi đi? Nhà hàng các người đúng là kiểu làm ăn không ra gì. Để tôi nói cho mà biết. Hôm nay dù có no chết, chúng tôi cũng không đưa thêm cho các người một xu. Trong video, bố mẹ tôi ôm bụng ngồi đó, cãi nhau với quản lý nhà hàng. Họ nói rằng đã ăn xong, nhưng trên bàn vẫn còn rất nhiều thức ăn thừa. Nếu chỉ là lấy nhiều mà không ăn hết cũng chẳng sao. Nhưng họ lại giở trò xảo quyệt, cho tất cả thức ăn vào nồi lẩu nhúng một lượt, rồi giả vờ không hợp khẩu vị và đổ ra ngoài. Ai tinh mắt đều có thể thấy đây không phải là rau sống bình thường. Quản lý nhà hàng không thể chịu đựng nổi hành xỏ lãng phí ác ý như vậy nữa.
Ông ta chặn họ lại và yêu cầu bồi thường theo giá. Khi bố mẹ tôi nghe nói số tiền bồi thường hơn 1.000 tệ, mặt họ đỏ bừng lên. Họ biết rõ rằng mình đã lấy toàn đồ cao cấp. Trong lòng không thấy oan chút nào, nhưng vẫn trợn mắt nói dối trắng trợn. Anh còn mặt mũi bắt chúng tôi bồi thường à? Đồ ăn nhà anh toàn đồ thối rữa hết rồi. Chúng tôi mới phải lựa ra. Tôi còn chưa tố anh cắt xén nguyên liệu. Anh đã quay ra gây sự với chúng tôi rồi. Vậy để cơ quan có thẩm quyền kiểm tra đi. Nếu đồ ăn không tươi, tôi sẽ chịu trách nhiệm. Còn không thì các người hiểu rồi đấy. Một lát sau những người kiểm tra tới. Cuối cùng ba mẹ tôi phải đền số tiền lớn.